công nhận diều bướm mới tậu về, bay đã thiệt. Công nhận diều bướm mới mùa đẹp thiệt, mày cao nữa. Diều gắn quá đỉnh. Thôi, đi ra ngoài động test mới được. Ủa mà sáng giờ tụi nó đâu có tiêu ta. Ôi kệ, có mình thắng mình. Diều gắn đẹp quá. Ủa ai mà nhìn giống yên quá ta. À đủ diều bướm bướm đẹp dữ tại. Wow, thì ra mày tốn tao mà thả diều ở đây hả? Mày chờ tao đi. Wow, diều gắn ai bay cao dữ ta. Tính đen, gặp nó là xui nữa rồi. Mày biết con diều gắn đó của ai à chứ vậy? Của mày hả? Chứ của ai đó. Công nhận cái đuôi nó dài thiệt. Diều gắn mà mày. Ủa? Con diều mày đâu lấy đâu ra mà đẹp dữ mày? Mới mua chứ đâu. Hai con diều cũng đẹp quá ha. Mà nè. Sao? Mày hiểu ý tao chứ gì? Xui nữa nè. Xui gì mà xui? Chưa chơi sao biết xui? Chơi gì? Thử thách con nào bay cao nhất, thằng đó chiến thắng. Thằng nào thua thì đi mua nước cho thằng thắng uống thôi. Chơi mày, vô mày. Con gắn của anh ha, cắn bướm bướm mày cái mồm. Gắn bay cao dữ ta. Trời, chứ sao. Ôi, con bướm bướm mày cũng bay cao vậy. Trời ơi, công nhận diều bướm bướm nó bay cao dữ cái trời. Diều gắn hả mày? Thấy diều bướm anh chưa? Giờ mình phải chơi chiến thuật thôi. Chơi gian mày. Sơ, con diều tao đu dài, chơi sao chơi? Mà nãy ai biểu mày không giao chi? Chơi hả? Sơ, chơi chơi mày. Mày ta. Diều tao đu dài mà. Đu dài, đu dài hả mày? Mày chơi ném ngoài hả? Sơ, tao có quyền đó sao? Né nè. Né đi. Được chơi luôn. Rồi. Lên đục cây luôn. Chơi gì đâu mà chơi. Mình chơi đá hoài. Chơi gì chơi gian. Sơ. Thôi không có nói nhiều. Đi mua nước ra ngoài. Vừa mất con diều, bây giờ đi mua nước nữa. Ai, đúng là diều của mèo. Đúng là diều. Mèo này đi lâu vậy ta. Nước nè mày. Ô
ôi thua cái mặt đóng à, giận quá. Ôi mặt con đóng à, đừng nghe. Công nhận nước chò uống ngon quá yên ơi. Mày chen chen quá mày ơi, muốn tao không chơi mày nữa đâu. Thầy không chơi như vậy, chơi đi về. Mày bà Phan, bỏ mày PD gì mà mày chơi chuyện bướm bướm vậy? Trễ tao. Bướm bướm bay cao. Bay cao mà giờ nằm lên đục cây rồi đó. Cao dữ chưa? Thôi tao đi về. Về đi mày. Thua cái quạo. Thôi mình cuốn về mình cũng về luôn coi.